Chào các bạn, mình là Bảo. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái tính năng vừa mới cập nhật của ABF, đó là cho phép bạn tùy chỉnh cái việc mà mình kết quả netting với đồng bộ cái tem nhãn. Thì ở trong cái ví dụ này mình có sử dụng một cái tủ cơ bản thôi, nó là một cái tủ bếp tray và nó đã được dán chỉ. Đây, mình sẽ bật qua chế độ là dán chỉ nhé. Thì các bạn nhìn thấy là nó đã dán ở các cái cạnh ở phía ngoài, ở dưới mép, ở trên và thậm chí là mình dán ở phía bên sau. Đó, đây là cái chi tiết dán chỉ và nó cũng đã có đầy đủ liên kết. Đó. Thì bây giờ mình sẽ bấm vào cái nút Add Label để mình chỉ định cái mặt gia công của nó. Đó. Những cái mặt nào mà nó có chứa liên kết, tức là có chứa những cái lỗ khoan này. Đó. Thì là cái mặt có label. Đó. Sau khi mình các cái thao tác kỹ thuật đã xong rồi, giống như ở trong tất cả những cái video mình trước đây mình đã nói, thì các bạn có thể sử dụng cái tính năng là netting. Thì chú ý khi mình netting nhé, thì mình sẽ setting đầu tiên là tool diameter, có nghĩa là cái đường kính của con dao mà mình cắt đứt vật liệu á, thì thường ở trong xưởng mình hay xài dao 4 ly để mình làm các thao tác, tại vì máy của mình là CNC một đầu. Thì tùy các bạn, nếu mà máy CNC trung tâm hay gì đó thì các bạn xài dao 6 ly thì các bạn để 6 ly ha. Và cái khe hở an toàn giữa cái tấm phôi với cái con dao này, border gap thì mình để trừ bên ngoài, mình cũng để 12 ha, 6 ha. Rồi, có cho phép tối ưu mà một tấm nằm trong tấm khác hay không? Thì ở đây mình không có cho nó xoay 90 độ nha. Và tất cả tụi nó xuất thành một cái file, xuất thành từng cái file để ghép riêng ha. Ok, mình lưu lại vậy rồi. Rồi, mình sẽ quát cái đối tượng này và mình bấm netting. Các bạn nhìn thấy thanh công cụ nó đang chạy báo dưới. Ồ, nó đã xong rồi. Đây là kết quả netting nha. Các bạn nhìn này, nó có tất cả là 6 chi tiết, 5, 6. Giờ mình thử xem thử nhé. Mình sẽ bật cái bảng công cụ in tem nhãn đây, Bring Label. Đó, mình sẽ đối chiếu nha. Ở đây là đầu tiên mình kiểm tra thử tấm hông trái đi, tấm số 1 đây mình coi nha. Nó có 4 cạnh dán, tấm số 1 đây, số 1 đây, ở vị trí này luôn, có 4 cạnh dán này các bạn. Bây giờ mình sẽ kiểm tra thử tấm nóc nhé. Tấm nóc đây, nó có một cạnh dán thì đúng y luôn là chiều này. Chiều này là sẽ là cái chiều mà mình đứng dán tem nha mọi người. Đứng từ bên này mình dán qua thì nó sẽ ở đây. Rồi. Đó. Thử kiểm tra thử tấm số 5 nhé. Đây, tấm 5, kệ di động dán một cạnh thôi thì ở đây nó cũng có chỉ cho mình dán, báo cho mình dán một cạnh ha. Rồi, bây giờ mình sẽ thử, nếu mà giả sử trường hợp là ABF tính toán không tối ưu được, có phải là một số tấm là nó không ở không quan trọng lắm thì mình có thể xoay. Ví dụ như cái thằng này, mình xoay thử nhé, mình tắt cái này đi. Đó, mình thử xoay cái này. Mình sẽ xoay kết quả sau khi tối ưu. Đó, quy ha. Đó. Rồi, mình sẽ thử quay luôn cái này. Và mình sẽ để ở đây. Thì xem thử ABF nó có tính toán lại hay không và có chỉ định đúng cái chiều dán chỉ hay không. Này, các bạn bấm vào nút đây nhé. Rồi. Mình sẽ xem thử tấm số 5 và tấm số 3 nhé. Số 5 và tấm số 3. Đây, mình nhìn này. Đầu tiên là tấm số 3 đi nha. Bây giờ cái chiều mình đứng vẫn là như vậy. Và dán chỉ ở phía này thì các bạn nhìn thấy không? Mình vẫn đứng ở phía mặt bên này và mình dán cái tem vào và đúng cái tem nó đã xoay như vậy. Đó. Đó là kết quả ha. Và mình chỉ cần dán đúng cái chiều đó thôi, dán đúng con tem theo tất cả theo chiều này. Rồi, bây giờ mình xem tấm số 5. Đó. Tấm số 5 vẫn chiều này, đúng. Vậy là sau, có nghĩa là gì? Có nghĩa là khi mà mình tối ưu xong, có thể kết quả nó cũng không có được ưng ý lắm thì mình có thể can thiệp trực tiếp bằng tay luôn. Tức là mình sẽ lấy một chi tiết ở cái file này mình bỏ qua file kia. Đó.
và cái tem nhãn khi mà in ra nó cũng sẽ đồng bộ luôn. Thì các bạn có thể coi ở đây nha. Số 1 đây chính là cái thứ tự của cái chi tiết đó. Còn số 1 ở dưới này nè, đó là cái tấm bao nhiêu, xích bao nhiêu. Ví dụ như đây khi mà mình netting ra có thể là có 20 xích thì nó sẽ nằm ở cái xích nào. Thì đây là cái con số báo biết cho mình biết là cái xích nào. Đó. Còn phía ở đây là gì? Label size, có nghĩa là kích thước của con tem. Ở trường hợp này thì khi mà bạn nhập vào đây thì nó chỉ scale cái hình lại thôi, chứ nó không phải là ra cái kích thước đúng của con tem các bạn. Ví dụ như các bạn có thể xài tem 50, 30 thì bạn chỉnh lại kích thước thì con tem của mình nó sẽ scale theo kích thước con tem đó. Khi mà bạn bấm in thì ở đây bạn nhớ chú ý là chọn lại cho đúng cái khổ giấy của mình nha, khổ giấy tem 50 x 30 thì lúc đó bạn in ra nó mới đúng được nha. Còn có một trường hợp khác là các bạn setting luôn ở trong Windows là mặc định khổ giấy của mình là bao nhiêu, thì khi các bạn bấm in á, thì nó cũng tự lựa chọn chứ không phải mình mất công mình chọn lại ha, tại do mình đang để default là cái user tem này. Ok, cảm ơn các bạn rất nhiều. Mình thử netting lại ha, mình sẽ delete các kết quả này đi, delete ha, và mình sẽ copy cái này ra. Khi mà các bạn nhân bản đối tượng ra rồi thì các bạn nên chú ý là mình bấm add label lại một lần nữa nha, tại vì mỗi thằng là một cái số thứ tự khác nhau, không có chuyện mà các cái tấm này nó trùng nhau đâu, nhớ bấm lại nha. Đó, thì bây giờ các bạn quát netting nút đây nha, netting bật để đợi một chút nó tính. Rồi, ok, nó tính xong rồi. Thì trong file này mình sẽ có hai cái sheet đó, thì các bạn có thể bấm luôn nút in tem. Mình ví dụ đi ha, ví dụ mình bây giờ mình đổ kết quả thằng này, tấm này cho nó nhảy lên đây, cho nó quay lại, chụp xuống. Rồi, ok, mình bấm in tem nha, in tem. Rồi, bây giờ tấm số 2 đúng không? Chi tiết này là chi tiết số 10. Tấm số 2 tắt tấm số 1 đi, tắt luôn và mình bật tấm số 10 đây. Đó, thì các bạn nhìn thấy nè. Đó. Cái chiều dán chỉ nó cũng quay xuống này các bạn. Việc của mình, việc của người công nhân dán tem là chỉ việc đứng ở đây và dán đúng y con tem, bạch có cái hình màu đen chỗ nào thì dán ở đó. Ok, để khỏi phải lộn ha, mình chỉ việc đứng một bay duy nhất và mình dán tem. Còn cái chuyện mà con tem nó xoay như thế nào, chi tiết nó xoay ra sao, chiều dán chỉ như ra sao thì cái người thiết kế người ta đã chỉ định rồi, thì ABF nó sẽ tự động nó tính toán cho mình để dán cho nó đúng cái chiều. Và lỡ mà trường hợp mà có một cái tem nào nó lộn thì các bạn có thể chọn một vài con tem thôi để mình in, hoặc là mình chọn in trước in sau. Ví dụ như trong trường hợp này có thể ra nhiều tấm, thì thay vì mình in một cái đoạn tem thật là dài thì mình có thể in tem cho tấm này sau rồi mình in tem cho tấm này, thì mình sẽ ngắt cái đoạn tem của mình đó, nó tấm nào ra tấm đó, nó đỡ có mất công nó dài để cái người công nhân người ta dán tem người ta tìm rất là vất vả. Các bạn có thể có một số lưu ý ha. Cảm ơn các bạn.